Xin chào các bạn, hôm nay Rich sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng và bảo quản kem Rich Whip Topping Base. Kem Rich Whip Topping Base là loại kem có khả năng chịu axit tốt, dùng để trang trí, làm nhân và chà láng cho các loại bánh hoặc làm nguyên liệu pha chế thức uống. Kem có thể kết hợp với hầu hết các nguyên liệu dạng lỏng, ngay cả những nguyên liệu có thành phần axit cao như nước cốt trái cây, siro, mà vẫn giữ được độ ổn định, cấu trúc mềm mịn và chất lượng tuyệt hảo. Để sử dụng tốt kem Rich Whip Topping Base, trước hết bạn cần nắm rõ cách bảo quản sản phẩm. Khi nhận kem, phải đảm bảo hộp kem còn cứng và tiếp tục trữ đông ở âm 18 độ C. Thời hạn sử dụng của sản phẩm chưa rã đông là 1 năm. Đặc biệt bạn cần chú ý không tái cấp đông sản phẩm đã rã đông hoặc mềm. Trước tiên, mời các bạn cùng tìm hiểu cách sử dụng kem Rich Whip Topping Base nhé. Trước khi sử dụng, cần rã đông hộp kem trong tủ mát từ 24 đến 36 tiếng ở nhiệt độ từ 2 đến 7 độ C. Sau đó lắc đều. Lưu ý, kem trước khi đánh cần giữ được nhiệt độ từ 2 đến 7 độ C. Bạn có biết khi kết hợp với các loại nước cốt trái cây và siro, kem Whip Topping Base sẽ mang lại hương vị tuyệt vời cho các loại bánh kem? Trong video này, Rich sẽ hướng dẫn các bạn cách làm bánh kem hương chanh vàng cực kỳ hấp dẫn. Bạn cần có 450g kem Rich Whip Topping Base và 225g siro hương chanh vàng Rich. Chỉ cần trộn đều hai nguyên liệu này lại, đánh với tốc độ trung bình. Khi nhấc lòng cầu lên, nếu bạn thấy chóp kem mềm và có độ cong vừa phải như vậy là kem đã đạt. Đây là sản phẩm rất đa dụng, vừa dùng để làm nhân bánh kem hoặc để chà láng bánh đều được. Ngoài ra, kem Whip Topping Base cũng có thể sử dụng để tạo hình đơn giản trên bánh kem. Tiếp theo, mời các bạn cùng tìm hiểu cách làm bánh mousse từ kem Rich Whip Topping Base nhé. Để làm mousse, bạn cần sử dụng 450g kem Rich Whip Topping Base, 225g siro hương chanh vàng Rich và 4 lá gelatin loại 5g một lá. Trước hết, bạn cần đánh kem ở tốc độ trung bình tới khi kem đạt 60% độ nở tối đa. Tiếp đó, đun chảy lá gelatin, rồi trộn với siro hương chanh vàng Rich. Đổ hỗn hợp này vào thố kem đã đánh bông, thêm chút màu thực phẩm để hỗn hợp có màu sắc ưng ý và trộn đều. Vậy là bạn đã có hỗn hợp mousse vị chanh vàng để làm ra những chiếc bánh ngon tuyệt rồi. Không chỉ được ưa dùng trong bếp bánh, kem Rich Whip Topping Base còn là một nguyên liệu rất tiện dụng trong pha chế thức uống. Nào, cùng xem cách làm milk foam từ kem béo thực vật Rich và Rich Whip Topping Base nhé. Để chuẩn bị, chúng ta cần một máy đánh trứng cầm tay, 200ml Rich Whip Topping Base, 100ml kem béo thực vật Rich và 150ml sữa tươi. Đầu tiên, pha 100ml kem béo thực vật Rich với 200ml Rich Whip Topping Base. Thêm 150ml sữa tươi, đánh bông đến khi hỗn hợp có độ sệt. Bọc kín thành phẩm. Bảo quản ở nhiệt độ từ 2 độ C đến 7 độ C trong 3 tiếng. Lớp milk foam sánh mịn sẽ khiến các thức uống quen thuộc trở nên vô cùng hấp dẫn và lạ miệng đấy. Chẳng hạn như món trà đào milk foam này các bạn. Tiếp đến, chúng ta sẽ xem cách làm bông kem nhé. Đối với bình làm bông kem 0.5 lít, chúng ta cần 300ml Rich Whip Topping Base và 200ml kem béo thực vật Rich. Trộn đều 200ml kem béo thực vật Rich với 300ml Rich Whip Topping Base. Khuấy đều. Đổ hỗn hợp vào bình làm bông kem. Lắp ga. Và đảo đều. Sau đó lắc bình trong 40 lần. Những bông kem béo mịn thơm ngon sẽ làm cho những thức uống đá xay trở nên cực kỳ bắt mắt đấy các bạn. Để xem thêm những video thú vị khác, hãy nhanh tay nhấp vào các đường dẫn trên màn hình. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong video sắp tới của Rich Product Việt Nam.